Một người ngay trước mặt quân nhân đông đúc, thẳng tay cởi áo ra. Chỉ vì cô gái này lâu nay bị đánh đập tàn nhẫn. Trước khi anh ruột tìm được cô ấy, mẹ ruột vì muốn cô ấy thân bại danh liệt, ép cô ấy uống nước có bỏ thứ thuốc kỳ lạ. Chỉ vì cô ấy là thiên kim thật bị đổ từ nhỏ. Còn con gái ruột của người đàn bà ấy lại đang hưởng phúc ở nhà giàu có. Lúc này, Cố Viễn Đình ngại nam nữ khác biệt, gọi nữ quân y Lâm Nhã Phương ở bên cạnh. Bác sĩ Lâm. Lâm Quân Nhất vội vàng ngăn hành động của Tống Nhiễm, không để cô ấy tiếp tục cớ thêm. Đừng sợ, cô bạn nhỏ. Đây là doanh trại quân đội, chẳng ai dám bắt nạt cô nữa đâu. Lâm Quân Nhất nhẹ nhàng an ủi cô ấy. Chỉ có một cô con gái trạc tuổi Tống Nhiễm, đúng độ tuổi ngây thơ hồn nhiên. Nhưng cô gái nhỏ trước mặt thế này, không biết đã gặp phải chuyện kinh khủng gì. Dám đánh Tống Nhiễm ngay trước mặt quân nhân, ép người ta, chẳng biết hành hạ kiểu gì. Tống Tư Minh khinh bỉ nói. Anh Đình, anh xem cô ta cứ gặp đàn ông là cởi đồ. Không biết học cái kiểu hư hỏng ấy từ đâu. Ánh mắt còn cố tình làm ra vẻ lẳng lơ. Mặt mày đỏ lòm chẳng biết môi cái gì. Dì Ngô đánh cô ta là vì muốn tốt cho cô ta thôi. Trần Quế Hoa gật đầu lia lịa. Đúng thế, tôi đều vì tốt cho nó. Nó quá hư hỏng, phóng túng, làm số phong tục làng ta. Dì để lại vết sẹo to thế trên vai nó, cũng là vì tốt cho nó sao? Tôi không làm nó bị bỏng đâu. Đồng chí Sĩ Quang, đừng nói bậy. Đó là hồi nhỏ nó tự ngã vào đống lửa bị bỏng đấy. Đúng vậy, chuyện này chứng minh được gì đâu. Anh Đình, đừng để cô ta lừa anh. Nếu nó thực sự là người tốt, cả làng sao nổi tiếng chê bai nó. Nó đâm bị thương đại phú nhà họ Ngô. Tôi đã đưa cậu ấy đến trạm xá rồi. Chưa biết có qua khỏi nguy hiểm không? Nếu người chết thật, nó chính là kẻ giết người. Nhà họ Tống chúng tôi không chứa chấp kẻ có tiền án thế này đâu. Anh Đình, anh cũng đừng xen vào chuyện bao đồng. Cũng nhờ dì Ngô tình mẹ con một thời, mới không đưa nó ra công an. Nhưng nó cũng phải ở lại làng Dương Thụ câu trục lỗi. Tống Tư Minh, đừng quên cậu là anh họ ruột của cô ấy. Em họ tôi chỉ có Minh Châu thôi. Không phải thứ mèo chó nào cũng làm em tôi được. Và lại chính nó tự leo lên giường đàn ông. Đời sống hỗn loạn, ai nhìn cũng buồn nôn. Đừng nói đến nhị thúc tôi. Họ cũng chẳng nhận nó đâu. Cô gái nhỏ sao lại xùi bọt chẳng thế kia? Bác sĩ Lâm, cô ấy nói bị người ta ép uống thuốc thú y. Trong đội có thuốc giải loại này không? Thuốc thú y? Loại thuốc thú y gì? Chẳng lẽ dân làng nổi ép cô ta uống thuốc chuột? Thứ tai họa này chết đi còn hơn. Để khỏi làm xấu danh tiếng nhà họ Tống. Lâm Quân Nhất nghe xong, kết hợp với cơ thể nóng gian của Tống Nhiễm và làn da đỏ bất thường, chị lập tức hiểu ra ngay. Chị không tin nổi nhìn sang Trần Quế Hoa và mấy người kia, lớn tiếng quát. Dùng thuốc thú y phối giống cho người là có thể chết đó. Mấy người còn là con người không vậy? Tống Tư Minh nghe xong trợn mắt há hốc. May mà trong đội có sẵn thuốc giải. Lâm Quân Nhất vội tiêm ngay một mũi cho Tống Nhiễm. Doanh trưởng Cố, tình trạng bệnh nhân không tốt lắm. Tôi cần kiểm tra thêm chút nữa. Anh dẫn mọi người ra ngoài trước đi. Cô bạn nhỏ, tiêm mũi này xong cô sẽ buồn ngủ. Đừng sợ, ngủ một giấc là khỏe ngay. Tôi sẽ kiểm tra cơ thể cho cô. Sẽ không làm cô đau đâu. Dì bác sĩ ơi, con không bị ai xâm phạm. Dì kiểm tra giúp con được không? Con chỉ muốn chứng minh con không phải người xấu như họ nói. Con luôn cố gắng bảo vệ bản thân. Bên tai vang lên tiếng biện minh của Trần Quế Hoa và Ngô Nhị Quế. Là nó tự trộm thuốc thú y trong nhà uống đấy. Trước đây nó cũng uống rồi, để làm chuyện mờ ám.
Tống Tư Minh vốn tưởng Tống Nhiễm bị ép uống thuốc. Nghe họ nói vậy, ánh mắt càng thêm khinh miệt. Anh Đình, anh nghe thấy chưa? Sự thật về nó thế nào? Tôi nghĩ các đồng chí công an sẽ điều tra rõ thôi. Được, vậy cứ để công an điều tra rõ ràng. Để anh Đình thấy rõ bộ mặt thật của con bé đó. Chẳng mấy chốc công an đã đến. Ngô Nhị Quế thấy công an xuất hiện, hoảng đến mức chân run lẩy bẩy. Hoảng cái gì chứ? Chẳng lẽ lại thua một cô nhóc con sao? Trần Quế Hoa dù chỉ là phụ nữ nông thôn, nhưng hồi trẻ từng làm bảo mẫu ở kinh thành, cũng coi như từng trải qua đời. Dì không ngờ tới, Tống Nhiễm vốn luôn nhút nhát lại dám cầm kéo. Đâm đại phú nhà dì chỉ còn dính chút da. Em là sau này đại phú chẳng cưới nổi vợ. Dù thế nào cũng phải giữ Tống Nhiễm lại, để làm trâu làm ngựa cho đại phú. Nếu nó dám bỏ trốn lần nữa, sẽ đánh gãy chân nó, xích nó lại như xích chó. Nhưng Trần Quế Hoa đã xem thường các đồng chí công an bây giờ. Dù họ đã khai cung rồi, nhưng vài chỗ logic chẳng chịu nổi suy xét. Dân làng giúp nhà họ Ngô nói Tống Nhiễm lẳng lơ, quyến rũ đàn ông, nhưng bọn trẻ trong làng thì chẳng biết nói dối. Chúng bảo chị lớn nhà họ Ngô ngày nào cũng cúi đầu làm việc, chẳng thích trưng diện, chẳng bao giờ nói chuyện với đàn ông trong làng. Con nói thường thấy Trần Quế Hoa đánh chị ấy, nhưng chẳng thấy gì ấy đánh cô em nhỏ nhà họ Ngô. Nhà Trần Quế Hoa có 2 trai 2 gái. Ngô Đại Phú, Ngô Nhị Quế là 2 anh em. Tống Nhiễm đứng thứ 3. Dưới còn một cô em nhỏ hơn cô ấy hơn 1 tuổi. Ngô Tiểu Lâm. Đồng chí Tống Nhiễm trên tay có dấu vết bị trói rõ ràng. Trên chai thuốc thú y tối qua chúng tôi tìm thấy có dấu vân tay của Ngô Đại Phú, nhưng không có của cô ấy. Lại từ 2 vết thương trên người Ngô Đại Phú và vết máu, dấu chân trong phòng, kết hợp với lời khai của dân làng, có thể sơ bộ kết luận Ngô Đại Phú có hành xáo cưỡng ép. Đồng chí Tống Nhiễm thuộc trường hợp phòng vệ chính đáng. Qua 2 kiếp người, Tống Nhiễm cuối cùng cũng đón được lần đầu tiên công lý đến với mình. Một khi phát hiện em gái mình bị người ta trói buộc hành hạ, không những không giận, mà còn rất vui. Thậm chí còn muốn đến bệnh viện thăm gã đàn ông bị em gái đâm bị thương. Mà người đang nằm viện bây giờ chính là con trai lớn của mẹ nuôi. Thời buổi này, cưỡng ép người ta là tội lớn, tội nặng lắm. Vết thương của Ngô Đại Phú không chí mạng, đợi lành rồi, còn có nhà tù chờ cậu ta vào ngồi. Đáng tiếc Ngô Lão và Ngô Nhị Quế đều thoát được. Sau khi thấy bôi nhọ Tống Nhiễm không thành, sợ mình bị liên lụy, họ đồng loạt khai: chúng tôi chẳng biết gì về việc làm của Ngô Đại Phú. Chúng tôi chẳng biết gì về việc làm của Ngô Đại Phú. Trần Quế Hoa thì quỳ xin lỗi Tống Nhiễm, lại tự đánh mình, xây dựng hình ảnh người mẹ hiền bị con trai lớn lừa gạt. Còn anh ruột thì đứng lên trách mắng em gái. Sao có thể để trưởng bối quỳ chứ? Ân nuôi dưỡng lớn hơn trời. Dù mẹ có sai đi nữa, em cũng không nên làm thế này. Em còn là người không vậy? Chỉ vì em gái bị đổi từ nhỏ, không lớn lên bên cạnh anh, nên anh chẳng có tình cảm với em ấy. Càng không muốn vì một cô em chẳng có tình cảm mà phá hỏng gia đình hiện tại của mình. Những lời anh ta nói bây giờ, như thể Tống Nhiễm không tha thứ cho Trần Quế Hoa, thì thành lỗi của cô ấy vậy. Thế là dưới sự hòa giải của công an, Tống Nhiễm tha thứ cho Trần Quế Hoa. Anh họ L nói đúng lắm, ân nuôi dưỡng lớn hơn trời. Mẹ ơi, con không trách mẹ đâu. Mẹ đều vì muốn tốt cho con. Tha thứ sao nổi mà buồn cười. Kiếp trước tôi bị Trần Quế Hoa và họ đối xử như con chó chẳng còn chút tôn nghiêm, bị hành hạ suốt 6 năm liền, khiến tôi chẳng còn hình dáng con người. Đột nhiên một tối nọ, Trần Quế Hoa và Ngô Lão mặt mày hốt hoảng. Họ tháo xích chó của tôi, bảo tôi đi. Tôi sao không biết lòng dạ hai người đó chứ?
Nhưng tôi khao khát tự do quá. Vừa chạy vừa bò, chưa được nửa tiếng. Đàn chó sói trong làng đã đuổi theo tôi. Tôi như con mồi bị người ta đùa giỡn vậy. Cuối cùng bị dồn đến đường tàu, cắn nát luôn. Tôi sẽ không tha cho họ đâu. Bây giờ tha thứ là vì tôi muốn Trần Quế Hoa nghĩ tôi dễ nắm thóp, rồi dẫn họ đến kinh thành. Tôi muốn tận mắt thấy cả nhà họ rơi xuống vực sâu. Doanh trưởng Cố, có thể đồng chí Tống nhỏ còn cần theo dõi. Xe của các đồng chí công an không đủ chỗ. Anh đưa cô ấy đến trạm xá huyện nhé. Tống Tư Minh, cậu chẳng phải lái xe đến sao? Cậu tự lo đi nhé. Mê mâng, hóa ra anh ấy không muốn chở tôi. Cũng đúng, tình anh ấy vốn lạnh lùng mà. Chẳng bao giờ là người thích xen vào chuyện bao đồng. Hôm qua chính tôi ngã vào lòng anh ấy, bám lấy anh ấy. Anh ấy muốn phủi tay cũng là chuyện thường. Không đủ chỗ, tôi phải đưa bác Ngô đến bệnh viện đã. Tống Tư Minh theo bản năng từ chối. Dù Tống Nhiễm vô tội thật, nhưng anh chẳng thích cô em họ sắp về tranh. Sự yêu chiều của Minh Châu chút nào. Đi bệnh viện xem sao, xem kẻ giết hại em họ ruột của cậu à? Tống Tư Minh nghẹn lời chẳng nói được gì. Cô tự đi được không? Tống Nhiễm vội gật đầu lia lịa. Ngoan ngoãn đến lạ. Cố Viễn Đình vừa bước đi, cô liền bám sát theo sau. Đường núi gồ ghề, tuyết bùn lầy lội, nhưng Cố Viễn Đình lái xe rất vững. Vết sẹo trên người cô là do Trần Quế Hoa để lại. Sao không nói thật với các đồng chí công an? Nói ra thì được gì đâu. Chẳng có bằng chứng mà. Cùng lắm họ chỉ bị nhắc nhở vài câu. Chẳng có hình phạt thực sự nào đâu. Nếu chủ động nói với công an, Trần Quế Hoa sẽ nghĩ tôi không còn trong tầm kiểm soát. Em là những gì tôi muốn làm sẽ rắc rối hơn. Dù là cái tát hôm qua, hay vết sẹo cũ trên người, tôi sẽ khiến Trần Quế Hoa và họ phải trả lại hết. Tôi sắp được điều động công tác đến kinh thành. Khi cô đến nhà họ Tống, có chuyện gì cứ đến tìm tôi nhé. Anh là vị hôn phu của Tống Minh Châu mà. Anh đã giúp tôi nhiều thế này. Tôi đã rất biết ơn rồi. Không thể làm phiền anh thêm nữa đâu. Cố Viễn Đình không nói gì thêm. Nhìn thẳng phía trước. Ôi, trong lòng Cố Viễn Đình có Tống Minh Châu thật không nhỉ? Kết trước người Tống Minh Châu cười cuối cùng chẳng phải anh ấy. Cố Viễn Đình đưa Tống Nhiễm đến bệnh viện rồi chuẩn bị rời đi. Anh ấy còn nhiệm vụ khác phải làm. Tối đó, Tống Nhiễm đang chìm trong ác mộng. Đột nhiên có người kéo cô dậy khỏi giường bệnh. Chị ba, sao chị ác độc thế hả? Anh cả bị thương nặng lắm. Sau này chẳng còn nối dõi được nữa. Toàn là tại chị hết. Trước mặt Tống Nhiễm là gương mặt oán hận của Ngô Tiểu Linh. Đầy giận dữ. Ngô Tiểu Linh là con gái út của Ngô Lão và Trần Quế Hoa. Hay thật, chẳng còn nối dõi. Nhưng thế vẫn chưa đủ đâu. Cả nhà họ Ngô phải sống không bằng chất mới đúng. Sao chị không chớt đi hả? Đồ hại người. Cô ấy tự cho rằng mình đối xử với em gái này cũng không tệ. Kiếp trước, cô vừa về nhà họ Tống chẳng bao lâu. Ngô Tiểu Linh đã đến Tống Minh Châu. Nhà họ Tống coi cô như người giúp việc sai vặt. Còn Ngô Tiểu Linh lại được đối xử như tiểu thư. Ngô Tiểu Linh còn giúp Tống Minh Châu bắt nạt cô nữa.